Cuốn Dragon Ball Daima bắt đầu với diễn biến khi mà Goryeo và Goku Kaioshin bị mất máy bay nên giờ phải quốc bộ để tiếp tục cuộc hành trình vì không còn phương tiện nào để di chuyển nữa. Goryeo lúc này thì rất bực mình bởi vì mình đã khóa các thứ cẩn thận rồi nhưng mà vẫn bị mất chiếc máy bay để di chuyển. Khi Kaioshin hỏi có thể quay về được trái đất hay không thì Goryeo nói sẽ tìm cách, vì bây giờ chỉ còn cách đi tiếp và tìm kiếm phương tiện khác mà thôi. Goku thì chợt nảy ra ý tưởng là sao không dùng thuật khinh công bay cho nhanh, nhưng mà do môi trường và khí ga ở đây thì khi mà bay như thế không thể duy trì trong thời gian dài. Nói chung là không thể bay xa vì nó sẽ khiến chúng ta tốn nhiều năng lượng và mất sức nhanh. Goku thấy vậy thì cũng bay lên thử xem tình hình ra sao, thì đúng là khí hậu ở đây làm mọi cử động của Goku thật sự rất là nặng nề, giống y hệt như trong phòng tập mà ngày trước khi đến Namek Goku đã tập luyện trong tàu vũ trụ vậy. Tình hình này cũng giống hệt như trong tập trước khi mà tàu máy bay không thể bay nhanh vì lực cản của không khí, nếu bay quá nhanh thì sẽ bị hư hại, còn với việc cơ thể tự bay thì nó sẽ ảnh hưởng đến sức lực và sự không thể duy trì lâu dài, vì nếu cạn sức khi đang di chuyển thì sẽ rất nguy hiểm, nên họ đánh quốc bộ để tiếp tục cuộc hành trình. Khi đến đường cụt thì lúc này không còn cách nào khác, buộc họ phải bay qua đoạn đó để sang phía bên kia rồi đi tiếp. Goku có hỏi Goryeo rằng thế là ở ma giới này muốn đi đâu cũng phải bay nhỉ? Goryeo trả lời rằng nếu chúng ta có một chiếc máy bay thì việc di chuyển sẽ dễ dàng hơn. Và anh cũng cảnh báo rằng rơi xuống biển bóng tối sẽ rất nguy hiểm, nên là khi bay mọi người nên cẩn thận một chút. Và không ngờ trong lúc bay có một con quái vật ở bên dưới đã ngoi lên và tấn công nhóm của Goku. Goku suýt bị nó xơi tái nhưng may sao lại tránh được. Lúc này thì Kaioshin cũng nhận xét rằng động tác của Goku không được sắc sảo do có thể là cơ thể bị biến nhỏ, hoặc cũng có thể là môi trường cũng như là khí hậu ở ma giới thứ ba này ảnh hưởng đến cậu. Cũng bởi vì đây là mới xảy ra nên Goku mới chưa thể quen được với những cái không khí cũng như là cử động ở đây. Con quái vật này thì nó còn có thể bay lơ lửng ở trên không trung và tấn công người khi mà đang bay. Nhưng con quái vật này cũng không quá khó đối phó. Goryeo chỉ cần dùng một đấm, một đá cho nó lại xuống vực, vậy là xong. Goku lúc này cũng khen Goryeo đúng là xịn sò đó. Và có lẽ anh ta còn mạnh hơn cả Kaioshin. Khi nghe câu này thì Kaioshin cũng có vẻ không vừa ý tí nào, do dù gì mình cũng biết tí võ công mà. Sau khi đánh bại con quái vật, họ lại tiếp tục đi bộ. Nhưng trong quá trình đi thì do Goku vận động quá nhiều nên anh lại đói rồi. Goryeo cũng bảo rằng thôi vậy đành cố chịu vậy, chúng ta cần đi đến thị trấn tiếp theo mới có thể tìm kiếm được đồ ăn. Nhờ vào khả năng cảm nhận khí mà Goku biết được kẻ thù đang đến gần nhóm của bọn họ và có thể xử lý một cách dễ dàng. Tuy cơ thể của Goku vẫn cảm thấy nặng nề với cách di chuyển ở đây. Lúc này Goryeo có hỏi rằng tại sao Goku biết có kẻ thù đang đến gần, trong khi Goryeo không hề biết một tí gì hay là nhìn thấy gì cả. Khi Goku nhắc đến Ki thì Goryeo có hỏi rằng nó là gì vậy. Từ câu hỏi của Goryeo cho thấy rằng có vẻ như ở ma giới họ không biết tí gì về Ki hay là năng lượng vô hình cả, và có vẻ như họ có sử dụng sức mạnh nhưng mà hiểu theo một cách khác hoặc dùng nó với một kiểu gì đó. Để Goryeo dễ hiểu thì Kaioshin có giải thích rằng là Goku có thể cảm nhận được cái loại năng lượng vô hình. Lúc này họ đã nhìn thấy một cái nhà hình ấm trà trông giống như một cửa hàng và họ đã ghé thăm xem trong đó có gì. Goku thì rất thích thú khi mà được nghỉ ngơi cũng như là được nạp đầy năng lượng với thức ăn có trong nơi đó. Khi bà chủ mang đồ ăn ra có dọa Goku một chút khiến cậu khá là giật mình. Goku thì được thưởng thức món xiên thằn lằn nướng có vẻ khá là ngon, và món này là món ngon nhất tại cửa hàng này. Khi Goku nhìn thấy loại nước ép thảo mộc và với mật ong có vẻ thú vị, cậu đã uống thử xem vị nó như thế nào. Bà chủ nói rằng đây là món đặc biệt của chúng tôi và nó rất ngon. Nhưng khi Goku vừa uống thử thì nó quá đắng và khiến cậu có những vẻ mặt thật sự không ổn tí nào. Trong khi bà chủ thì vẫn tâng bốc rằng hương vị này càng uống càng nghiện và nó là thức uống dinh dưỡng cũng như tốt nhất trên thế giới.
Kaioshin hỏi Glorio rằng cậu đã biết chỗ để tìm phương tiện mới hay chưa. Lúc này Glorio mới sực nhớ và đi ra hỏi bà chủ cửa hàng xem họ có máy bay hay không, vì bọn họ đang muốn tìm kiếm một chiếc máy bay cũng như phương tiện để đi lại được dễ dàng hơn. Có vẻ như do cửa hàng ở đây nhỏ nên họ không hề có thứ gì giá trị như vậy cả. Nhưng họ có thể bán cho nhóm Goku một Sky Seed hạt giống trời với giá 8.000 Dokuro. Để chắc chắn thì Glorio có hỏi rằng Sky Seed này bay được bao xa, thì ông chủ có trả lời rằng Sky Seed này bay được khoảng 120 km. Sau khi xem xét giá cả thì Glorio thấy nó hơi đắt, và với tuyệt chiêu mà cả của mình, anh đã kéo từ 8.000 xuống còn 5.000 Dokuro để bẫy ông chủ. Trong lúc đó thì Goku cũng tò mò nhìn xung quanh và thấy một số loại kẹo ở ma giới. Bà chủ thấy Kaioshin và Goku có vẻ không phải người ở đây nên đã tốt bụng giới thiệu cho họ về một số loại kẹo ở ma giới. Cái kẹo Goku đang cầm trên tay nó là một loại bọ giúp hồi phục sức lực khi ăn. Goku thì khen nó đỉnh vậy, giống hệt như đậu thần ở trên thần mèo Karin vậy. Mặc dù bà chủ cũng không biết nó là loại gì, và ở đây có rất là nhiều loại bọ khác nhau. Bà chủ nói rằng gần như bọn tôi có thể tìm thấy nhiều loại bọ khác nhau quanh. Bọ Achichi để chữa bỏng, bọ Jutsu chữa đau đầu, bọ Bill để làm mịn da. Ngoài ra, trong quán còn có cả bọ hợp nhất. Khi cho hai người ăn mỗi nửa của nó, họ có thể hợp nhất trong một thời gian, giúp họ trở nên mạnh hơn. Goku thấy vậy thì quá đỉnh luôn. Hóa ra nó cũng tương tự như kiểu fusion hợp thể mà cậu đã biết. Thấy vậy thì Goku liền nhờ Glorio mua cho vài con bọ này có được hay không. Có vẻ như nó cũng không quá đắt nên Glorio đã đồng ý ngay và mua cho Goku một số loại, gồm có 2 cái hợp thể và vài loại hồi phục. Lúc này ông chủ đã đi ra và dẫn họ đến nơi để phóng Sky Seed. Kaioshin thì cũng chưa từng thấy nó. Khi nhóm thấy sự quảng cáo Sky Seed của ông chủ thì thấy khá là ngạc nhiên và dị hợm. Goku thì thích thú vì không biết chuyến đi sẽ ra sao. Lúc này vợ của ông chủ đã kéo Sky Seed đến và làm mọi người khá là ngạc nhiên. Hóa ra nó là hạt giống của hoa quái vật khổng lồ gọi là Sky Seed, còn dùng để đi lại trong khoảng cách nhất định nữa. Kaioshin khi nhìn thấy nó thì khá bất ngờ khi không giống tưởng tượng trong ý nghĩ của cậu chút nào. Sau khi hỏi hướng đi thì ông bà chủ đã bắt đầu set up chiếc Sky Seed để có thể phóng nó một cách an toàn và bình thường. Sau khi xong thì ông chủ có nói rằng điểm đến là tùy các cậu chọn và chúng ta bắt đầu chuẩn bị để phóng thôi. Để bắt đầu thì họ sẽ phải bước lên và ngồi xuống trên chiếc Sky Seed. Bà chủ có khuyên bọn họ rằng hãy ôm chặt và cúi đầu xuống nhé. Ông chủ lúc này cảnh báo lần cuối cùng rằng sẽ rút chốt và mọi người nên giữ chặt để bắt đầu chuyến hành trình của mình khi sử dụng Sky Seed. Khi ông chủ vừa rút chốt, chiếc Sky Seed đã phóng đi và lao với một tốc độ khá là nhanh. Glorio thì có nhắc mọi người là hãy bám thật chặt vào. Goku thì khá thích thú, nhưng Kaioshin thắc mắc rằng Glorio điều khiển chiếc Sky Seed kiểu gì vậy. Glorio nói rằng hạt giống chỉ đang bay mà thôi và có thể chúng ta sẽ rơi. Vì vậy chúng ta cần nhảy trước khi nó rơi và tiếp đất. Biểu cảm của Kaioshin lúc này thì khá là ngộ nghĩnh khi biết được nguy hiểm đang đến gần. Sky Seed lúc này đang hạ độ cao khiến cả nhóm bối rối. Rơi xuống biển bóng tối thì sẽ xong đời, nên mọi người phải cẩn thận nhé. Do đã từng sử dụng nên Glorio đã giúp cả nhóm hạ cánh một cách an toàn và họ lại tiếp tục cuộc hành trình với phương tiện quốc bộ của chính mình. Có vẻ họ đã đi đến khoảng khá xa, nhưng để đến được lâu đài thì cần khoảng nửa ngày nữa. Goku nói họ sẽ bay và có thể dùng mấy con bọ hồi để tiết kiệm sức lực. Nhưng Glorio và Kaioshin không thích bọ nên cũng không thích luôn cả phương án này. Goku lúc này có nhắc đến ngọc rồng của đại ma giới. Khi nghe tiếng Piccolo nhắc đến, Glorio nói rằng có thể ngọc rồng của đại ma giới chính là nguyên bản. Không khéo, có thể ngọc rồng đã bắt đầu từ đại ma giới và rồi là tiếp đến là các thế giới bên ngoài. Goku có thắc mắc là làm sao để tìm được chúng. Glorio thì thấy khá lạ lẫm và trả lời rằng không cần phải tìm đâu vì mọi người đều biết chúng.
Có 3 tầng ma giới trong đại ma giới này. Đây là ma giới tầng thứ 3. Mỗi ma giới thì đều có một viên ngọc rồng ở một vị trí cố định được các chiến binh Tamagami canh giữ chúng. Kaioshin thì có thắc mắc rằng liệu có phải đánh cắp các viên ngọc từ Tamagami sao? Glorio nói việc này không dễ đâu, vì các Tamagami rất là mạnh. Phải chiến đấu và đánh bại được Tamagami mới có thể lấy được ngọc rồng. Goku khi biết chỉ việc thu thập 3 viên ngọc rồng ở nơi này thì thấy khá là thích thú và đơn giản. Khi Goku đang thích thú thì Glorio nói rằng không được đâu, vì chưa ai từng thu thập đủ cả 3 viên và thực hiện điều ước cả. Goku nghe vậy thì càng muốn thử hơn. Kaioshin lúc này thì nói không được đâu, vì việc cứu Dendea hiện tại chính là ưu tiên hàng đầu. Thấy vậy, Goku có hỏi rằng Tamagami ở cách đó xa không? Thì nó ở hướng ngược lại nơi mà Wapsama họ vừa đến, tức là chỗ họ đến thì sẽ phải đi ngược lại so với lộ trình hiện tại, nên khá là xa. Goku lúc này nảy ra một ý tưởng rằng nếu chúng ta thu thập ngọc rồng rồi ước cứu Dendea thì bọn họ có thể trở lại thành người lớn lại. Vậy thì cũng rất là đáng để thử cái ý tưởng này. Glorio nói rằng nếu giả sử người tên Dendea đó bị giết hoặc không thể tìm thấy thì có thể sử dụng ngọc rồng ở đây để ước và cứu cậu ta, rồi quay trở lại trái đất, dùng ngọc rồng ở đó để biến mọi người trở lại bình thường. Sau khi thống nhất ý kiến thì họ quyết định sẽ làm theo như việc đã bàn bạc trước đó là đi tìm ngọc rồng. Sau khi sử dụng gậy như ý thì Goku đã thấy thị trấn tiếp theo. Cũng may là sắp có nước uống, vì hiện tại cậu khá là khát. Khi thấy nước thì Goku liền vội lao vào và uống ỏng ọc, không hề để ý xem nó có an toàn hay không. Để vào thị trấn thì họ phải đi qua một đường hầm nho nhỏ. Khi vào thị trấn, họ thấy người dân đang xếp hàng cùng một lũ lính canh và không biết họ đang làm gì đó. Sau khi nhìn kỹ thì Glorio phát hiện đó chính là đội cảnh vệ và họ cũng là công an của đại ma giới. Hóa ra chúng đang bắt đầu thu thập cống phẩm hàng năm. Bọn chúng có nhắc đến rằng sau cái chết của đại ma vương Dabura, Goma đã kế vị và trở thành đại ma vương. Vua Goma cho rằng yêu cầu cống nạp trước đây là quá ít, nên từ giờ trở đi họ sẽ phải cống nạp là 3 đồng vàng. Có vẻ với người dân ở đây, 3 đồng vàng là một điều gì đó quá đắt và không thể nộp một cách dễ dàng. Bọn lính canh còn nói rằng bất kỳ ai không trả đủ sẽ mất 3 năm tuổi thọ cho mỗi đồng, tức nếu một người không trả đủ, tổng cộng sẽ mất 9 năm. Bọn chúng cũng có đe dọa rằng nếu các người định chạy trốn thì những vòng cổ phép thuật trên người sẽ giúp bọn hắn tìm thấy người dân một cách dễ dàng. Một người dân định bỏ trốn nhưng tên lính canh đã sử dụng phép thuật để kéo hắn lại, và bọn chúng còn đe dọa rằng nếu chạy trốn thì người dân sẽ mất thêm 10 năm tuổi thọ nữa, khiến bọn họ cảm thấy sợ hãi và không biết dùng cách gì để thoát khỏi tình cảnh hiện tại. Goku và Kaioshin thấy vậy thì rất là khó chịu và bất bình, nói rằng chúng thật quá đáng và kinh khủng. Tiếp đó là đến khung cảnh của người dân khi phải nộp cống nạp. Một người đàn ông do chưa đủ 3 đồng vàng nên đã bị bọn lính canh kéo ra và dùng một chiếc máy nào đó để hút tuổi thọ của anh ta. Khi tuổi thọ được hút thì nó hiện ra những bong bóng ở trong chiếc máy, nhìn khá là kinh ngạc. Goku lúc này thì nói có nên đánh cho bọn chúng một trận hay không. Glorio thì ngăn cản vì nó sẽ gây thêm rắc rối cho bọn họ. Trên chỗ cống nạp lúc này có một ông già đang van xin vì hiện ông không có 3 đồng vàng, còn nếu lấy tuổi thọ thì ông chết mất. Nhưng bọn lính canh thì không hề mủi lòng một tí nào và bắt buộc ông phải thực hiện giao dịch. Thấy vậy Goku định nhảy ra, nhưng không ngờ trước đó đã có một người đứng ở đó và nói to rằng bọn lính khốn nạn hãy dừng lại, khiến Goku cũng phải ngạc nhiên. Nhưng khi chạy vào một con hẻm nhỏ thì cô ấy vẫn bị bắt lại. Thấy vậy Goku liền cầm gậy như ý xông đến và vụt thẳng vào bọn lính, khiến bọn chúng nằm la liệt. Có vẻ như sau một thời gian dùng gậy như ý thì Goku vẫn quen với cách sử dụng nó và dùng một cách dễ dàng. Goku đến cứu cô gái và nói bọn lính rằng hãy cút đi mau. Bọn lính lúc này không biết gì và rất tức giận, liền lao đến tấn công Goku. Với kỹ năng thượng thừa của gậy như ý cũng như là tài võ thuật của mình, Goku đã xử hết đám lính một cách nhẹ nhàng và không hề có thương tích một tí nào. Cũng như việc chiến đấu với bọn lính lát làm Goku ngày càng quen hơn với cơ thể cũng như là khí hậu tại ma giới thứ 3 này. Mọi người thì há hốc kinh ngạc khi mà thấy Goku hạ được bọn lính một cách dễ dàng, không hề gặp chút khó khăn nào cả. Lúc này bọn mới lại kéo đến và đuổi theo Goku. Thấy vậy
Goryeo và Kaioshin kéo Goku chạy khỏi đầm linh kia để không gặp rắc rối quá nhiều khi đối đầu với bọn chúng. Do quen thuộc với địa hình ở đây nên Goryeo đã giúp cả bọn trốn thoát một cách dễ dàng, mặc dù có hơi mệt một chút khi phải chạy bộ. Goryeo thì cũng hơi thất vọng bởi vì do rắc rối vừa rồi mà bọn họ đã trở thành kẻ đào tẩu. Goku thì nói biết sao giờ nhưng cũng không thể nào để bọn chúng làm như vậy được. Cô gái vừa được Goku cứu đã xuất hiện và hỏi các người là ai. Cô gái bí ẩn này nhìn khá là nhỏ con và còn đeo mặt nạ, nhưng khi gặp nhóm Goku, cô đã tháo mặt nạ ra để lộ khuôn mặt thật của mình cũng như vóc dáng cơ thể. Khi khuôn mặt cô gái xuất hiện thì cũng là lúc tập 4 của Dragon Ball Daima kết thúc, và trong phần giới thiệu của tập 5 Dragon Ball Daima có vẻ như Goku đang đánh nhau với một số người dân và một nhân vật mới lại xuất hiện. Rốt cuộc nhân vật đó là ai? Có liên quan gì đến cuộc hành trình của nhóm Goku hay không? Chúng ta hãy cùng tiếp tục theo dõi cũng như là chờ đợi diễn biến của tập 5 Dragon Ball Daima cùng kênh mình nhé. Nếu mọi người cảm thấy video của mình hay thì nhớ cho mình một like, một share, một subscribe và nhấn vào chiếc chuông để nhận được những video mới nhất từ kênh của mình. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong video sau nha.